Xin chào tất cả các em học sinh và tất cả phụ huynh. Hôm nay chúng ta sẽ làm tiếp từ câu 46 cho đến câu 50 nha các em. Rồi, ta đi vào câu 46. Trong mặt phẳng trong không gian OX, YZ cho điểm A 012 và đường thẳng D x-2/2 bằng y-1/2 bằng z-1/3. Gọi P là mặt phẳng đi qua A và chứa D. Khoảng cách từ điểm M 5-1 3 đến B bằng bao nhiêu? Thì mình nắm hai cái ý các em. Mấy cái ý này. Điểm A là 012. Đường thẳng là D này. Mặt phẳng B này thì đi qua A. Đi qua A còn đồng thời là chứa đường thẳng D. Chứa đường thẳng D này đi qua A này. A là 0 này, 1 này, 2 này. Như vậy mặt phẳng P này nó đi qua A rồi, giờ nó chỉ cần một vectơ phát tuyến thôi. Thì vectơ phát tuyến thì là có hướng của hai vectơ, đúng không? Bây giờ ta nhìn vào đường thẳng D này, ta có cái điểm nào thuộc đường thẳng D? Ta thấy điểm là x bằng 2 nè, x bằng 1, z bằng 1, x bằng 2, y bằng 1, z bằng 1 là thuộc D. Cho nên ta gọi cái điểm B đây là 2, 1, 1 thuộc D. Thì bây giờ ta có cái UD rồi. U của D này, U của D là bằng 2, 2 trừ 1 trừ 3. 2 trừ 3. Rồi như vậy ta có điểm B, có điểm A thì ta suy ra được vectơ AB. AB này, AB thì mình lấy gì? Mình lấy B trừ A, 2 trừ 0 là 2. 1 trừ 1 hết. 1 trừ 2 ra âm 1. Đó. Tức là 2 0 âm 1. UD của mình sẽ bằng là 2 2 trừ 3. Thì bây giờ mình muốn tính có hướng của hai vectơ thì mình chuyển cái số 2 này ra đây. Mình chuyển số 2 này ra đây, cái số 2 ra đây. Mình tính cái chỗ này trước. Cái đây là 0 trừ 3 là 0 này. Đây là trừ 2 này, 0 trừ cho trừ 2 này. Là ra 2. Đúng chưa? Rồi tiếp tới qua chỗ này. Trừ 1 nhân với 2 là trừ 2, trừ 3 nhân 2 là trừ 6, trừ 2 trừ cho trừ 6 là ra 4. Rồi tiếp tới tôi quay qua chỗ này. 2 nhân 2 là 4, 2 nhân 0 là 0, 4 trừ 0 bằng 4. Như vậy có hướng. Đây là N của B. Mình rút cái số 2 này ra. Nó còn 1, 2, 2. 2 nhân 1 là 2 nè. 2 nhân 2 là 4 nè, 2 nhân 2 là 4 nè. Như vậy NB của mình là mình chỉ chọn là 1, 2, 2 thôi cho nó gọn. Và đồng thời nó đi qua điểm A này. Như vậy mặt phẳng B mình sẽ có phương trình là gì? 1, 1 nè. Nhân cho x trừ 0 cộng cho 2 nè. Nhân cho y trừ 1 cộng cho 2. Nhân cho z trừ 2 bằng 0. Đây là x, đây là 2y, đây là 2z. Đây là 0, đây là trừ 2, đây là trừ 4, như vậy trừ 6 bằng 0. Như vậy phương trình của mình là x cộng 2y cộng 2z trừ 6 bằng 0. Khoảng cách từ M đến P là bằng, mình thế qua chỗ này bằng cái trên là trị đối, dưới là mỗi căn cho. Căn của gì đây? Căn của 1 nè, bình cộng 2 bình cộng 2 bình. Đây mình thế tọa độ của điểm A này vào chỗ này. X nhân 0 nè, đây là 0 nè. Chỗ đây là 1 nè. 1 ở đây là thành ra 2 nhân 1. Chỗ đây là 2, 2 nhân 2. Chỗ đây là trừ 6. Dưới đây là 4, 4 là 8, 1 9, thấy căn ra được 3. Trên đây là 2. 2 mấy đây các em? Nhầm chỗ nào rồi? Điểm A là 0 1 2. Trừ 6 nữa. 0 nè. 2 nhân 1 nè, cộng 2 nhân 2 nè. Sau đó ra đây mình bằng mấy đây? 2 2 4. Khoảng cách từ điểm M các em. Khoảng cách từ điểm M là 5 trừ 1 3. 5 trừ 1 3 các em. 5 là thế vô chỗ này. 5 là thế vô đây là 5. Trừ 1 thế vô đây 2 nhân cái trừ 1. Đây là số 3, 2 nhân 3
Đây 5 này, đây 6 này là 11 này, đây trừ 2 với trừ 6 là trừ 8. 11 mà trừ đi 8 là còn 3. Như vậy 3 chia 3 được 1. 3 chia 3 được 1 các em. Như vậy đáp số của mình là 46C. Rồi, ta đi qua câu 47. Cho cặp số có bao nhiêu cặp số nguyên xy thỏa mãn logarit cơ số 3 của x bình cộng y bình cộng x cộng logarit cơ số 2 của x bình cộng x bình cộng y bình nhỏ hơn bằng logarit cơ số 3 của x cộng logarit cơ số 2 của x bình cộng y bình cộng 24x. Thì đối với bài đây thì mình thấy nè, nhìn sơ mình thấy đây x, đây là x, nếu mà chia nhau ra số 1, đây mình có x bình, đây mình có x bình cộng y bình, đây cũng có x bình cộng y bình, chia nhau cũng ra 1. Như vậy mình thấy có cảm giác là mình gộp với ông này hai này với nhau. Rồi như vậy mình chuyển vế qua dòng tương đương này. Logarit cái số 3 của x bình cộng y bình cộng x, mình gộp với cái trừ cho logarit số 3 của x. Mình chuyển cái này qua là trừ logarit cơ số 2 của x bình cộng y bình cộng 24x. Rồi mình lại cộng cho cái logarit này 2 của x bình cộng y bình. Đó, nhỏ mà không. Rồi chỗ này thì mình biết là logarit của một, mình gộp lên tại nhờ cái cơ số 3 nữa đây, cơ số 3 với cơ số 3 gặp nhau nè, cơ số 2 với cơ số 2 gặp với nhau. Nhưng mà nhớ cái nữa là điều kiện dưới đây là x lớn hơn không nè. Nhớ cái điều kiện này con x bình cộng y bình cộng x, nếu x lớn hơn không rồi thì x bình cộng y bình cộng x thì lớn hơn không rồi, đúng không? Cho nên chỗ này mình phải cần được điều kiện. Chỗ đây cũng vậy, chỗ đây x bình cộng y bình là lớn hơn không rồi, mà x lớn hơn không đây rồi chuyển qua đây thì cũng lớn hơn không. Chỗ đây x bình cộng y bình thì cũng không có nhỏ không được, cũng lớn không luôn, do x lớn không. Thì đây hiệu của hai logarit sẽ bằng logarit của một hiệu, logarit 3 của x bình cộng y bình cộng x trên x. Chỗ này mình rút dấu trừ ra là logarit đây trừ cho logarit đây em, rút dấu trừ ra nè thì nó thành logarit cơ số 2 của x bình cộng y bình trừ cộng 24x. Mình rút dấu trừ ra nè thì đây nó còn cái đây và cái này nó sẽ biến thành dấu trừ, thì mình trừ mình chia nhỏ hơn bằng không. Rồi đến đây mình mới đặt làm tiếp. Cơ số 3 của x bình cộng y bình trên x, đây là trừ cho 1 á, x chia x là trừ 1. Rồi logarit cơ số 2 x bình cộng y bình chia x bình cộng y bình là ra số 1 nè, rồi cộng cho 24 nhân với x trên x bình cộng y bình nhỏ hơn bằng không. Thì tới đây mình có một cái nhận xét nữa em, mình thấy x bình cộng y bình trên x, mà đây thì là x trên x bình cộng y bình, có nghĩa là cái này là bằng nghịch đảo của cái này. Và cái điều kiện thứ hai nữa là mình thấy là x lớn hơn không, x lớn hơn không, x bình lớn cộng y bình thì cũng lớn hơn không, nhưng mà là vì x nó lớn hơn không mà nó nguyên này, cho nên nó có thể bằng 1 đổ lên, mà đã bằng 1 đổ lên thì x bình cộng y bình trên x này nó phải lớn hơn 1, lớn hơn hoặc bằng 1 nha. Bởi vì nó bằng 1 thì y bằng 0 và x bằng 1. Như vậy mình đặt cái t là bằng này nè, đặt t là bằng x bình cộng y bình trên x là lớn hơn bằng 1, thì mình sẽ tương đương tiếp logarit với số 3 của t trừ 1 trừ logarit số 2 của 1 cộng cho 24 trên t nhỏ hơn bằng 0. Rồi bây giờ mình đặt một cái g, cái gt hay là cái gì hay ft gì cũng được, muốn cái gì cũng được, mình đặt ft bằng này đây, bằng nguyên cái này nha. Rồi làm cho nhanh đó, ft của mình sẽ bằng nào, logarit cái số 3 của t trừ 1 mà đậu hàm thì sẽ bằng 1 trên cái u này rồi len của 3 rồi nhân cho cái này đậu hàm, và cái t trừ 1 với đậu hàm ra 1, cho nên nó sẽ bằng là 1 nè trên t trừ 1 nhân cho len của 3. Cái đây là 1 trên cho cái này rồi len 2 rồi nhân cho len 2 rồi nhân cho cái này phẩy nữa, cái này phẩy á là 1 phẩy là bằng 0, 1 đậu hàm bằng 0, 24 trên t và đậu hàm thì nó ra là trừ 24 trên t bình.
nhỏ bằng không. Rồi không, mình xét cái đó thôi, mình xét ft là bằng này thôi nha. Mình đậu hàm đó này, nhớ rồi, xét t ra thầy làm cho nó. Rồi mình sẽ bằng là fpt này bằng 1 trên t trừ 1, chúng ta dành dấu cộng, trừ thành cộng, cộng 24 trên t bình trên cho 1 cộng 24 trên t len của 2. Thì mình bấm máy tính ra, hoặc mình lý luận thì len của 3 này là lớn hơn 1 luôn các em, tức nghĩa lớn hơn không, đây cũng lớn hơn không. T của mình thì lớn hơn bằng 1, thì t trừ 1 của mình thì nó cũng luôn lớn hơn không, bằng không rồi. Nhưng mà không thì không xác định thôi. Nhưng mà nói về cái dấu thì cái dấu đây nó sẽ lớn, đây vì nó lớn hơn không nè, đây cũng lớn hơn không nè, cho nên đây nó lớn hơn không. Rồi lớn hơn không thì mình mới lập cái bảng sách dấu ra. T của mình nó đi từ 1 nè, 1 cho đến đâu, cho đến vô cùng luôn, cộng vô cùng luôn. Mà cái fpt của mình là luôn luôn lớn hơn không nè, cho nên dương nè, fpt dương thì ft sẽ đi lên. Ft của mình nó sẽ đi lên, ft của mình đây nó đi lên đâu đây không biết, nhưng mà nó đi lên tới đây. Nhưng mà nó có một phần từ dưới đi lên này sẽ có một phần âm và phần dương, nhưng mà người ta biểu tìm là nhỏ hơn bằng không, thì mình tìm ngay cái chỗ số 0 này nè, f bằng 0 này nè, ft bằng 0 này, thì hỏi là t nó bằng bao nhiêu, t nó bằng bao nhiêu chỗ này nè. Thì ft bằng 0 đó, thì mình sẽ có nè, mình tương đương ra logarit cơ số 3 của t trừ 1 logarit cơ số 2 của 1 cộng 24 trên t là bằng 0. Thì cái này mà các em lấy máy tính các em bấm ra nha, bấm ra rồi bấm shift sol, bấm shift sol thì nó sẽ ra là mấy các em, ta bấm là logarit cơ số 3 của alpha x trừ 1 trừ logarit cơ số 2 của alpha x cộng của 1 cộng 24 trên alpha x bằng 0. Bấm shift sol thì mình sẽ ra được t là bằng 8 em. T bằng 8 thì chỗ này sẽ là số 8. Thì cái ft nó, tại 8 thì ft nó bằng 0, mà đây đồ thị nó đi lên như thế này thì cái phần trên này thì nó sẽ lớn hơn 0 nè, phần dưới đây sẽ nhỏ hơn 0. Thì phần dưới này mình nhỏ hơn 0 thì dưới này nó nhỏ hơn 0 thì t của mình sẽ nhỏ hơn bằng 8. Mà t của mình thì tất nhiên nó lớn hơn 0 hoặc nó lớn hơn bằng 1 rồi, thì mình không cần xét chỗ đây mà mình chỉ xét nhỏ hơn 8 là được. T mình sẽ nhỏ hơn 8, nhỏ hơn bằng 8, nhỏ bằng 8 là t của mình thì bằng x bình cộng y bình, t x nhỏ hơn bằng 8. Vì x của mình là số lớn hơn 0, mình nhân chia qua được, x bình cộng y bình nhỏ bằng 8x, tương đương với y bình nhỏ bằng trừ x bình cộng 8x, có nghĩa là trừ x bình cộng 8x lớn bằng y bình. Nhưng mà y bình là một số bình phương thì nó phải lớn bằng 0, thì mình giải cái này lớn hơn bằng 0. Đây có nghiệm bằng 0 và có nghiệm bằng 8, cho nên trong trái ngoài cùng x lớn hơn bằng 0, nhỏ bằng 8. Nhưng mà vì là nãy mình có nói là x lớn 0 vì logarit mà, cho nên mình chọn, mình sẽ suy ra là x lớn hơn 0 và nhỏ bằng 8. Mà x từ số nguyên cho nên mình chọn luôn x bằng 1, nhỏ bằng 8. Rồi như vậy từ cái x này á mình mới suy ra được y. Cái y của mình đây nè, y của mình là bằng nhỏ bằng x bình cộng 8x. Rồi mình lập cái bảng này ra, nè, x nè, y này, số đây là số giá trị của y, số giá trị nha, tại vì một x nó sẽ có nhiều cái y lắm. Đây nè, x của mình là 1 nè, rồi 2 nè, rồi 3 nè, rồi 4 nè, rồi 5, rồi 6, rồi 7, rồi 8. Khi x bằng 1 thì mình thế vào đây là y bình của mình đã nhỏ hơn là 1 trừ 1 nè, rồi đây 8 nè, nhưng mà y bình của mình sẽ nhỏ hơn bằng 7. 7 thì mình bấm đây, mình bấm mốt 53 đây. Không, mình bấm mốt rồi bấm xuống, rồi bấm 1. Đây nhỏ hơn bằng mình bấm số 4. Rồi mình thế vào là mình chuyển số 7 này qua là trừ 7 nha, là mình bấm số 1 nè,
x không có mình bấm số 0, bấm trừ 7. Như vậy x của mình nó đi từ trừ 2,6 đến 2,6. Y của mình đi từ trừ 2,6 đến 2,6. Trừ 2 cho đến 2 có nghĩa là đi từ trừ 2 cho đến 2 là thành ra 5 giá trị. 2 trừ 2 là 4, 4 cộng 1 là 5. Như vậy y bằng 5 giá trị. Tiếp tục x mình bằng 2 thì mình thấy ở đây là trừ 4. 8 bằng 2 là 16, 16 trừ 4 là trừ 12. Nghĩa y mình là trừ 12 nhỏ là 0. Mình bấm tiếp tục. Mình bấm là 1 0 rồi trừ 12. Thì y của mình nó đi từ trừ 3,4. Trừ 3,4 cho đến 3,4. Tức là y của mình nó đi từ trừ 3 cho đến 3. 3 trừ cho trừ 3 là 6 cộng 1 nữa là 7. Rồi tiếp tục ta cứ lý luận nữa em. Rồi tiếp tục tới số 3. Số 3 thì đây x bình là trừ 9 nè. 8 nhân 3 24. 24 mà trừ 9 là còn lại 15. 15 chuyển qua đây là y bình trừ 15 nhỏ mà không. Thì mình bấm máy tính. Mình bấm là 1 0 rồi âm 15. 1 nè, 0 nè, âm 15 nè. Như vậy nó ra là trừ 3,8 đến 3,8. Nghĩa là y mình nó đi từ âm 3 cho đến 3. 3 trừ 3 này, 3 trừ 3 này cũng là 6 cộng 1 là 7. Tiếp tục 4 4 8 4 32. Đây 4 4 16 32 trừ đi 16 cộng 16. Như vậy y bình của mình trừ 16 nhỏ bằng 0. Mình để ở đây mình bấm 1 0 trừ 16. Nó đi từ trừ 4 đến trừ 4. Trừ 4 đến trừ 4 nghĩa là 9 số, 9 giá trị. Tiếp tục bằng 5. 5 8 40. 5 5 25. 40 trừ 25 còn lại 15. 15 thì nó giống cái chỗ đây thì nó cũng là 7. Tiếp tục số 6. 8 6 48. 6 6 36. 48 trừ đi 36 mà còn 12. 12 thì là giống chỗ đây thì nó là 7 giá trị tiếp. Tiếp tục tới 7. 7 7 49. 8 7 56 là ra 7. 7 thì là giống chỗ đây. Giống chỗ đây thì lại có 5 giá trị. Còn 8 thì đây là 8 8 số 4. 8 8 số 4 là y bình phương nhỏ bằng 0. Mà y bình thì cũng lớn bằng 0 nữa. Cho nên y sẽ bằng 0. Y bằng 0 thì có 1 giá trị. Như vậy mình cộng hết lại. 5 nè, cộng 7 nè, cộng 7 nè, cộng 9 nè, cộng 7 nè, cộng 7 nè, cộng 5 nè, cộng 1 nè, là ra 48 giá trị các em. 48 giá trị. 48 giá trị y có nghĩa là tương ứng với lại 48 đâu. Tương ứng với lại là có 48 cặp số nguyên x đi. Như vậy câu 47 là mình chọn câu B. 47B. Rồi, mình sang câu 48. Còn mấy câu nữa các em? 3 câu nữa. Cho khối chóp có đỉnh S chiều cao bằng 8 và thể tích 800 pi chia 3. Gọi AB là hai điểm thuộc đường tròn đáy, sao cho AB bằng 12. Khoảng cách từ tâm của đường tròn đáy đến mặt phẳng SAB bằng. Thì mình có đường cao nè, có thể tích nè. V sẽ bằng 1/3 nè, vì nó khối nối. S đáy nè nhân cho chiều cao. Như vậy suy ra mà người ta cho đường cao là 8 rồi. Như vậy tôi suy ra S đáy nè. S đáy là mình nhân số 3 lên đây là ra 3V. Chia em H qua là chia cho H bằng 3 nhân cho 800 pi chia cho 3. Trên H của mình là 8. Như vậy số 3 này với số 3 này mình gạch bỏ nè. Số 8 trên này, số 8 dưới này bỏ nè. Còn lại 100 pi nè. Mà S đáy là bằng pi R bình nè. Bằng 100 pi nè. Pi với pi mình bỏ nè. Như vậy R bình bằng 100 nè. Thì suy ra R của mình là bằng 10 nè. Rồi. Bằng 10 rồi nha. Bây giờ mình vẽ cái nón ra. Đây, người ta cho AB là hai điểm thuộc đường tròn đáy này. AB là 12 nè. Khoảng cách từ tâm đường tròn đến mặt phẳng SKB. SKB đây.
Thì mình muốn tính khoảng cách thì từ đây mình vẽ cái đường cao xuống đây, và từ chỗ đây là mình vẽ cái vuông góc ở đây. Thì cô H này á chính là cái khoảng cách từ tâm đến mặt phẳng KB. Vì sao? Vì sao nào? Vì mình có AB là vuông góc XY, AB vuông góc OI XO, AB vuông góc XY này, AB vuông góc XO này, cho nên AB sẽ vuông góc với XOI. Tức là AB sẽ vuông góc với OH, có nghĩa là OH sẽ vuông góc với AB. OH vuông góc AB mà OH là vuông góc với XY nữa, cho nên OH nó vừa vuông góc XY vừa vuông góc AB, có nghĩa là OH này sẽ vuông góc với XAB. Như vậy mình sau hồi lý thuyết thì mình biết ngay là cái đoạn mà cần tìm đó là OH. Mà trong khi đó mình có XO là chiều cao là bằng 8. Bây giờ cái OI này mình sẽ tính nè. AB là 12 thì AI này sẽ bằng 6. Cái OA này là bằng R là bằng 10. 10 này mới vừa tính nè. Thì đây là tam giác vuông. Thực ra là 6, 8, 10 các em, khỏi cần tính cũng biết nữa. Nếu các em mà học tam giác vuông mà quen rồi là 3, 4, 5, còn không thì 3, 4, 5 thì nhân 2 là 6, 8, 10. Còn không nữa không tin thì các em làm OI bình nè, OI thôi bằng căn nè, OI OA bình nè, trừ đi AI bình, OA bình là bằng 10 bình, trừ đi 6 bình, 10 là 100, 100 bình trừ 36 còn 64, 64 căn ra được 8. 3, 4, 5, 3, 4, 5 hoặc là 6, 8, 10. Như vậy OI mình sẽ bằng 8. OI mình bằng 8 mà XO mình cũng bằng 8, như vậy mình có nè 1 trên OH bình sẽ bằng 1 trên XO bình cộng 1 trên XY bình, 1 trên OH bình sẽ bằng 1 trên 8 bình cộng 1 trên 8 bình là bằng 2 trên 64. OH bình của mình sẽ bằng, lấy này nhân 1 chia này chia 2 là ra 32, chia ra OH sẽ bằng căn 32. Căn 32 là bằng 8 bằng 4, 3 căn 32. Bấm máy tính thì sẽ cắt ra 4 căn 2, 4 căn 2 các em. Bài số 48 là 4 căn 2, 4 căn 2 là câu C này. Như vậy 48C. Rồi, mình sang câu 49. Trong không gian OXYZ cho hai điểm A0010, B346, xét các điểm M thay đổi sao cho tam giác OAM không có góc tù và có diện tích là bằng 15. Giá trị nhỏ nhất của độ dài đoạn thẳng MB thuộc khoảng nào dưới đây? Thì cái bài đây thì nó cũng khá là phức tạp em. Thì bây giờ trong không gian OXYZ nha, thì điểm O đó đến là 000 á. Mình có điểm O này 0, 0, điểm A này là 0010. Mình thấy O là 000, A là 0010, có nghĩa là OA này nó nằm trên trục gì các em? Nó nằm trên trục OZ nghe chưa? OZ rồi. Mà tam giác OAB là không có góc tù, tức là 3 góc nhọn. O này, OAM rồi OAM không có góc nhọn. Thì mình đã học rồi, mình đã học cái công thức này rồi nè. A cos alpha là bằng A nhân B đến thì tuyệt đối của A nhân mô đun của B. Mà mô đun của A là số dương, mô đun của B là số dương, mà không phải là góc tù. Đây các góc đây là đều là nhỏ 90 độ hết, thì giá trị của cos nó sẽ dương, nhớ chưa? Mà hầu như là trong cái góc mà nhỏ 90 độ lớn 0 độ mà nhỏ 90 độ thì sin tan cos thì là cũng là lớn hơn 0 hết. Rồi lớn hơn 0 mà A trị số A trị số B lớn hơn 0 thì A nhân B này phải lớn hơn 0. Rồi cái đặc điểm này mình nắm chưa? Rồi thì từ đây mình sẽ thấy nè, mình thấy cái góc O này nè, từ góc O này cos góc O này là lớn hơn 0, và cos góc O thì bằng vector OM nhân vector OA chia cho vector trị số OM đem trị số của OA, có nghĩa là vector là OM nhân OA này giống theo đây là lớn hơn 0, có OM này nhân OA này là lớn hơn 0. Mà OM M là mình chưa biết em thì mình gọi đây là ABC.
Vector OM sẽ là A trừ 0, B trừ 0, C trừ 0, này cũng chính là ABC luôn. A, B, C. OM thì đấy, OA có lấy A trừ O là 0 trừ 0, 0, 0 trừ 0. Còn lại đây là 1. Còn 10. 10 nha. 10 trừ 0 là 10. Như vậy chỗ này là 0, 0, 10. Rồi mình nhân vào. Thầy ghi gọn chứ thực ra nó không có phép tính này đâu nha. Ghi gọn đây thôi. A nhân 0 là 0 này, B nhân 0 là 0 này, C nhân 10 là 10C nè. Mà lớn hơn 0 này, mình suy ra được C lớn hơn 0. Rồi. Tiếp tục tới cái chỗ M này, cái góc M này cũng lớn hơn 0 thì mình có MO nhân MA lớn hơn 0. MA thấy không? MO lớn hơn 0. MA là bằng lấy A trừ đi M. 0 trừ A là trừ A. 0 trừ B trừ B. 10 trừ C. Nhân với MO. MO là lấy O trừ A, trừ A trừ B trừ C. Rồi mình nhân vô. Nhân vô này, trừ A nhân trừ A là ra A bình nè. Trừ B nhân trừ B là ra B bình nè. Rồi chỗ này là bằng trừ C nhân cho 10 trừ C. Cũng lớn hơn 0 luôn. Đúng không? Rồi mình để đây. Mình để cái biểu thức đây nha, biểu thức này rất là quan trọng. Tiếp tục tới góc A này. AO nhân AM lớn không? Mà AO thì lấy O trừ đi A, 0 trừ 0, 0, 0 trừ 10. 0, 0. AM thì mình lấy M trừ đi A trừ 0, A, B trừ 0, B, C trừ 10. Như vậy A, B, C trừ 10. Rồi mình nhân vào. 0 nhân A là 0, 0 nhân B là 0, trừ 10 nhân vô nào đây? Rồi mình có AM là lấy C trừ 10. A0 là lấy 0, rồi trừ 10. Như vậy đây mình lấy trừ 10 nhân vào đây. C trừ 10. Này lớn 0 nha. Chỗ này cũng lớn 0 này. Rồi mình có này. Như vậy là ta có là A bình cộng B bình trừ 2C nhân 10 trừ C lớn 0, rồi trừ 10 nhân C trừ 10 lớn 0. Và có một cái đặc điểm nữa em có tam giác OAM này có diện tích là bằng 15. OAM đây và có diện tích bằng 15, diện tích của nó là bằng đường cao nè nhân đáy nè chia 2, mà đáy này mình là đây, từ đây là bằng 10 nữa. Nó tính ra là từ 0 này đến trục OZ là từ 0 đến 10 là 10 thôi. Nó không cần phải tính gì cho nó dài dòng. Cái đáy này là 10. Cái đường cao này là bằng khoảng cách từ M cho đến OZ. Mà khoảng cách từ M đến OZ là bằng gì em? Khoảng cách từ M đến OZ nè. X nè, Y nè, Z nè. Khoảng cách từ điểm M đây tới OZ. M là ABC. Thì nó bằng khoảng cách đây nè. Nó bằng khoảng cách này. Nó bằng khoảng cách từ cái M phẩy này cho đến cái điểm O này. Mà cái điểm M phẩy O này á, mình hạ cái tọa độ ABC xuống đây nè. Thì đây chính là A nè. Đây chính là B nè. Đây chính là C nè. Thì đây là mình có cái cạnh này là A, ở cạnh này sẽ bằng cạnh này là B. Thì cạnh này sẽ bằng căn của A bình cộng B bình. Thì mình có MH này là bằng căn của A bình cộng B bình. Cái này tụi em phải nhớ đó. Khoảng cách từ một điểm đến trục OZ là bằng căn của X bình cộng Y bình. Rồi mà người ta cho diện tích nè, diện tích S O AM là bằng 1/2 nè. MH nè nhân OA bằng 1/2 căn A bình cộng B bình nhân OA là nhân 10. Mà người ta cho nữa là người ta cho là bằng 15 nè. Bằng 15. 10 chia 5 chia 2 được 5. 15 lấy 15 chia 5 được 3. Như vậy mình suy ra đây được là A căn A bình cộng B bình là bằng 3. Mình phương hai vế lên. A bình cộng B bình sẽ bằng 9. Rồi. Bằng 9 thì rất là hay rồi. Bây giờ mình nói thế như thế này nè. Thế cho chỗ đó thì mình sẽ có nè. 9 trừ 10C. C trừ C nhân 10 là trừ 10C này, trừ C nhân trừ C là còn C bình này. Là lớn hơn 0. Tương đương với C bình trừ 10C cộng 9
Đây là có hệ số là 1 trừ 19 cộng lại bằng 0, cho nên nghiệm của mình là nghiệm bằng 1 và nghiệm của hai là nghiệm thứ hai là C ra là 9, 1 và 9 mình lớn hơn 0 cho nên mình ngoài cùng, cho nên C mình là nhỏ hơn 1 và C mình lớn hơn 9. Rồi từ cái dữ kiện thứ hai này thì trừ 10 nhân cho C trừ 10 lớn không, có nghĩa là C trừ 10 là phải nhỏ không, nó nhân đây mới nhỏ ra dương được chứ. Cho nên mình có là C trừ 10 nhỏ hơn không, có nghĩa là C mình nhỏ hơn 10. Rồi C mình nhỏ hơn 10. Rồi bây giờ mình làm tiếp ha. Nhưng mà mình có một cái đặc điểm nữa là C nào nãy mình tính đây nữa nè, C là lớn hơn không nữa. Như vậy C mình là lớn hơn không nè. Như vậy rút cục là C mình là lớn hơn không này, là nhỏ hơn 1 nè, rồi lớn hơn 9 này là nhỏ hơn 10 này, có nghĩa là mình phải có là C mình là còn có C lớn hơn không, lớn hơn không nhưng mà chỉ tới 1 thôi, bởi vì nó nhỏ hơn 1 mà. Rồi C lớn hơn 9 là nhỏ hơn 10. Rồi có đặc điểm đó nha. Rồi bây giờ mình đi tìm khoảng cách. Giá trị nhỏ nhất của độ dài đoạn thẳng. Đoạn thẳng MB thuộc khoảng nào dưới đây? MB. Muốn có độ dài đoạn thẳng MB hoặc là BM đi thì ta phải có vector BM hoặc là vector MB cũng được. Nhưng đây ta làm vector BM cho dễ tính. Rồi ta làm vector BM. Vector BM sẽ bằng lấy M trừ B là lấy A trừ 3. Rồi B trừ 4. Rồi C trừ 6. Thì suy ra BM bình phương của mình sẽ bằng A trừ 3 bình cộng B trừ 4 bình cộng C trừ 6 bình. Rồi nó tương đương tiếp. Mình phải thấy này, mình nhìn đây mình thấy này là A bình cộng B bình là bằng 9. Cho nên ta khai triển cho nên xuất hiện là A bình cộng B bình. Cho nên ta chỉ khai triển hai cái chỗ đây thôi. Là A bình trừ 6A cộng cho 9 cộng cho B bình trừ 8B cộng 16 cộng cho C trừ 6 A bình. Thì A bình với B bình này nó là bằng 9. 9 với 16 là 25. Như vậy chỗ này mình sẽ bằng 25. Chỗ này là B mà bình em. A bình cộng B bình là 9 này, 9 cộng 16 là 25 nè. Rồi trừ 6A với 8B mình gộp lại. Chỗ này 9 với 6 là 25 mất rồi. Này với này cũng mất luôn rồi. Như vậy cộng cho C trừ 6 tất cả bình. Rồi người ta hỏi giá trị nhỏ nhất của BM, của MB tức là BM, thì mình đi tìm giá trị nhỏ nhất của BM bình thì cũng là mình căn ra thì ra giá trị nhỏ nhất của BM thôi. Chứ mình nếu mình tính BM mình làm căn thì nó hơi phức tạp, mình phải chuyển qua bình phương như vậy. Thì đây là mình có cái 6A cộng 8B này mình đã làm qua nè, là được áp dụng Bunyakovsky á. Thì 6A nè cộng 8B là nó sẽ bình lên nhỏ hơn bằng 6 bình cộng 8 bình rồi A bình cộng B bình. Mà nguyên cái này là 6 cộng 8, 6 bình cộng 8 bình là ra 100, A bình cộng B bình là ra 9. Vậy cái này phải 900 không? 900 thì như vậy 6A cộng cho 8B của mình sẽ nhỏ hơn bằng khai căn của 900 ra 30. Nhưng mà đây mình thấy đây là trừ, mình chuyển qua trừ 6A cộng 8B, đảo dấu lại các em, lớn hơn bằng trừ 30. Rồi bây giờ cái chỗ đây nè, chỗ đây là các em bấm F7 cho nó chạy đi từ 0 cho đến 1, cho nó chạy đi từ 0 cho đến 1 với cái độ phân chia của độ với cái mình cho là cái chỗ đó là 1/19, thì chỗ này nó ra rất là lớn, em ra tới thầy tính ra đây là rồi mình tính từ 0 cho đến 1, còn ở đây mình cũng tính từ 9 cho đến 10. Thì cái giá trị nhỏ nhất của cái này là nó rơi vào là số 9 các em, số 9. Được chưa? Thì mình sẽ thế vào đây thì mình sẽ thấy cái này
cái BM mình này nè sẽ nhỏ hơn bằng nè 25, mà cái này nhỏ hơn bằng 30 nữa cho nên mình cộng vô 25 nhỏ hơn bằng 530 chứ, phải không? Lớn hơn bằng em, lớn hơn bằng, người ta đi tìm nhỏ nhất mà, giá trị nhỏ nhất mà, giá trị nhỏ nhất của MB rồi. Rồi như vậy lớn hơn bằng nè 25, chỗ này là lớn hơn bằng trừ 30 thì mình trừ 30 vô, còn cái chỗ đây thì nó lớn bằng 9 cho nên mình cộng 9 vô đây, thì cái đây sẽ bằng 13 cái mà, và suy ra BM của mình đó là nó lớn hơn bằng căn của 13, căn 13 là nó bằng 3,6, 3,6. Như vậy giá trị nhỏ nhất của nó là căn 13 là tương đương với gần là 3,6, nhưng mà hỏi nằm trong khoảng nào? 3,6 thì nó nằm trong khoảng từ 3 đến 4 này, đúng không? 3 phít mấy này, 3,1 cho đến 3,9, 3,8 gì lên 6 cũng nằm trong này hết. Vậy câu 49 mình là 49B. Đó, cái bài này cũng rất là dài không, cả một trang giấy luôn á. Này nếu mình đi thi thì mình chỉ làm tóm tắt ra mình điền đáp số vô, còn mình làm dài cái này thời gian nào mình làm. Tôi sang câu số 50 nha các em. Có bao nhiêu giá trị nguyên của hàm số của tham số A thuộc từ 10 đến 8 để hàm số y bằng trị tuyệt đối của x 3 cộng A cộng 2 x cộng 9 trừ A bình đồng biến trong khoảng 0 đến 1. Thì cái đây á, là mình này bài này hơi phức tạp á, nên mình phải biết cái này là điều này nè. Y này bằng trị tuyệt đối của A nè, và trị tuyệt đối của A là bằng căn của A bình. Thì cái này mình dựa theo cái tính chất này mình làm nha. Thì cái y của mình sẽ mình bằng căn của x mũ 3 cộng A cộng 2 x cộng 9 trừ A bình mũ 2. Thì đây á, là khi mình tính đồng biến nghịch biến thì chắc chắn là mình phải tính đầu hàm cho sắc dấu rồi, phải không em? Rồi như vậy y phẩy của mình nè sẽ bằng nè, đây là căn của một u bình là bằng 1 trên 2 căn u, rồi nhân cho u phép lại này nha, thầy ghi nhiều quá tầm mệt quá. U phép này là bằng cái lại bằng cái u bình phương này, là bằng 2 cái u này, u phép bằng 2 cái u này, 2 cái u trong này ta nha, còn cái căn lớn là u là khác á. X mũ 3 này đây thì có số 2 ở đây nè, đây đầu hàm là cái là 2u đã, 2u là 2 của cái này cộng A cộng 2 nhân x rồi cộng 9 trừ A bình rồi nhân cho cái u phép này nữa, cái u phép này nữa là bằng 3x bình, cho nên đầu hàm là mất x trong đầu hàm bằng 1 rồi, lại còn lại A cộng 2. Rồi như vậy người ta nói là hàm số đồng biến trong khoảng 0 đến 1, có nghĩa là cái y phẩy này nó phải lớn hơn bằng 0 với mọi x thuộc 0 đến 1. Thì mình thấy cái u này, căn u này tất nhiên nó phải lớn hơn 0 rồi, đúng không? Cái căn của nó mà, căn của một cái giá trị bình phương mà đó là lớn hơn 0 rồi, mình bỏ đi thì chỉ cần cái này lớn hơn 0 thôi. Thì mình thấy một điều là mình cũng cần bỏ số 2 luôn, tại vì cái này là lớn bằng 0 thôi. Thì mình tương đương nè, x mũ 3 cộng A cộng 2 x cộng 9 trừ x trừ A bình nhân cho 3x bình cộng A cộng 2 là lớn bằng 0. Thì bây giờ mình đặt là một cái gx, mình đặt một cái gx là bằng này, bằng từ đây cho đến đây. Thì mình thấy một điều là cái này đầu hàm thì ra đây, bởi vì đây đầu hàm nó 3x bên này, đây đầu hàm nó A cộng 2 nè. Như vậy cái đây chính là g phép x bằng cái này, mà gx nhân g phép x thì là lớn bằng 0. Mình có gx nhân g phẩy x lớn hơn bằng 0. Rồi thì đây nó sẽ xảy ra hai trường hợp, nha không? Trường hợp thứ nhất, trường hợp 1 là g phẩy x và gx đều lớn hơn 0. Gx và g phẩy x đều lớn hơn 0 hết.
lớn hơn bằng không, rồi g phẩy x cũng lớn bằng không, thì mới nhân lại nó bằng không, lớn bằng không, thì mình lọc cái bảng xén dấu ở đây. Đây là x nè, đây là g phẩy x nè, đây là gx. X mình đi từ mấy đến mấy, trên khoảng 01 này, khoảng 01 0 1, g phẩy x mình là lớn bằng không là vuông, gx mình là đi từ đây cho đến đây. Mà muốn mà mình có g phẩy x mà lớn hơn không thì mình có gì? Phải này không? Phải cái 3x bình để cộng a cộng 2 lớn bằng không? Vậy tương đương đây 3x bình cộng a cộng 2 lớn hơn bằng 0. Và cái g phẩy x quên cái gx của mình là lớn hơn bằng 0, mình tính g không, gx của mình nha, gx của mình lớn bằng 0, cho nên gx của mình đây, x của mình thì lớn hơn bằng 0 này, từ 0 cho đến 1 này, cho nên gx của mình này sẽ lớn hơn bằng g của 0. Gx của mình lớn hơn bằng g của 0. G của 0 thì thế vô đây 0 0, như vậy còn lại là 9 trừ a của mình sẽ lớn bằng 0, 9 trừ a bình lớn bằng 0. Rồi hai cái điều kiện này, thì hai cái điều kiện này mình sẽ tương đương tiếp. Đây là 9 trừ a bình này có nghĩa là cộng trừ 3 nè, cho nên là a lớn hơn bằng trừ 3, nhỏ hơn bằng 3. Và cái đây là a sẽ lớn bằng trừ 3x bình cộng 2. A lớn hơn trừ 3x bình cộng 2 có nghĩa là a lớn hơn mát của trừ 3x bình cộng 2 này, với x đi từ 0 cho đến 1, thì mát của cái trừ 3x bình trừ 2 này á, trừ 3x bình trừ 2, trừ 3x bình trừ 2 này nó lại bằng con số trừ 2. Em bấm máy tính đây nha, trừ 2 thì mình tương đương đây a lớn bằng trừ 2, a lớn bằng trừ 3, nhỏ bằng 3. A lớn bằng trừ 2, a lớn bằng trừ 3, nhỏ bằng 3, có nghĩa là mình gộp hai này lại, có nghĩa là a lớn hơn bằng trừ 2 thôi, nhỏ bằng 3, có nghĩa là đi từ trừ 2 cho đến 3, 3 trừ cho trừ 2 là 5, 5 cộng 1 là 6. Như vậy đây có 6 giá trị, 6 giá trị a nha. Rồi 6 giá trị, họ hỏi là có bao nhiêu giá trị a nè, của tham số a nè. Rồi 6 giá trị. Tiếp tục trường hợp thứ hai, trường hợp 1 là cái này lớn bằng 0, này lớn bằng 0. Trường hợp thứ hai thì cái này nhỏ không, quả này nhỏ không. Trường hợp 2 nè là gx nhỏ không, đây đã lớn hơn bằng 0 rồi, thì xét trường hợp thứ hai chỉ nhỏ không thôi nha, không còn bằng nữa nha. Đây cũng vậy, và g phẩy x của mình nhỏ hơn 0. Rồi mình lập cái bảng biến thiên ra làm cho nó cho lợi giấy. G phẩy x, gx đi từ 0 đến 1, g phẩy x của mình là âm cho nên mang dấu âm, gx của mình đi xuống. Rồi gx của mình đi xuống. Như vậy ta có là gx nhỏ hơn 0, g phẩy x nhỏ hơn 0, mà hàm đây mình thấy đi xuống, có nghĩa là chỗ đây là g0 nè, chỗ đây là g1, có nghĩa là gx của mình đi xuống mà gx của mình phải nhỏ hơn g0, nhỏ hơn bằng g0. Gx của mình là nhỏ hơn bằng g0, mà gx của mình là nhỏ hơn 0, có nghĩa là g0 nó cũng phải nhỏ hơn 0 đấy em. G0 nó cũng phải nhỏ hơn 0. Và gx cũng nhỏ hơn 0. Ta có gx trường hợp 2 này, gx nhỏ hơn 0, g phẩy x nhỏ hơn 0. Nhìn vô bảng biến thiên thì mình thấy là gx là nhỏ hơn g0. Đó. Thì cái này có em phải về lý luận cho nhiều em, là g0 nó cũng nhỏ hơn 0 nha. Và g phẩy x cũng nhỏ hơn 0. G0 ở đâu? Mình thế vô đây nè. Cuối cùng là 9 trừ a bình nhỏ hơn 0. G phẩy x nhỏ hơn 0 thì chỗ đây mình có 3
x bên cộng a cộng 2 nhỏ không. Rồi tương đương chỗ này cũng vậy, chỗ này là chỗ này nhỏ không thì trong trái ngoài cùng ai a âm ở đây âm ở ngoài cùng, cho nên a của mình là nhỏ hơn trừ 3. Đây có nghiệm là trừ 3 với 3 cho a lớn hơn 3 và a này mình đẩy qua bên này, a sẽ lớn nhỏ hơn trừ 3 x bình trừ 2. Mà các em tính min của này a nhỏ hơn cái này, có nghĩa là mình phải tính nhỏ hơn min của này. Min của cái này trong khoảng 0 đến 1 này, mà min của này trong khoảng 0 đến 1 là bằng nó ngay chỗ số 1 của em là trừ 5 á. Rồi như vậy chỗ đây mình sẽ có nè a nhỏ hơn trừ 3, a lớn hơn 3, rồi a nhỏ hơn trừ 5. Có nghĩa là cái gì? Mà a của mình thì người ta lại cho là gì, trong khoảng mấy? Người ta cho nè a là từ trừ 10 cho đến cộng vô cùng nè, a là trừ 10 cho đến cộng vô cùng, trừ 10 cho đến cộng vô cùng. Và đây là a nhỏ hơn trừ 5, đúng không? Mình suy ra được cái gì? A lớn hơn trừ 10 và nhỏ trừ 5. Đó, có nghĩa là a đi từ trừ 9 cho đến trừ 4. Nhỏ trừ 5 là trừ 6, trừ 9 cho đến trừ 6. Trừ 9 trừ cho trừ 6 cộng 1 rồi là ra 4 giá trị. 4 giá trị với nãy mình làm đây là 6 giá trị nữa là 10 giá trị nha em. Thì thầy làm ra là 10 giá trị nhưng mà đây tại sao nó ra 11 à? Nhưng mà nếu các em mà khi đó mà khi đi thi mà nếu không có đó số 10 thì mình chọn 11, cái chọn 12 thì nó xa quá. Cho nên nếu chọn thì con này mình sẽ chọn là 50B. Chưa? Rồi như vậy đến đây cái đề thi của chúng ta đã kết thúc rồi các em. Và cái đề thi này rất là quan trọng đó. Các em phải dựa vào đây để các em mà làm theo cái barem này và cố gắng ôn tập cho kỹ để kỳ thi sắp tới đạt kết quả thật là tốt nhé. Thôi đến đây xin chào tạm biệt các em, và các em đừng quên đăng ký kênh và like cho thầy nhé. Cảm ơn các em rất nhiều. Chào tạm biệt.